Yaha. Xin chào toàn thể quý vị và các bạn đã đến với buổi livestream rất là xú của số tối này. Tôi nghĩ vậy, tại vì là người bảo tớ chơi con game này thì bảo là cẩn thận, tại vì con game này nó rất là sassy á, nó rất là siêu sassy luôn. Tớ mới được recommend nó, và thế là tớ đã mua con game đó và trải nghiệm trong vòng tối nay để xem con game này như thế nào. Nhưng mà nhìn sơ qua là có rất là nhiều chuối với xúc xích. Nhưng mà bạn ấy bảo tớ là con game này nó không trong sáng lắm đâu. Nó không biết là ở đây là có ai chơi con game này chưa, hay là nói nghe qua về con game này chưa. Nhưng mà đừng bật mí quá nhiều nhá. Bật mí chút chút thì không sao, Sứa sẽ xú thế hả? Mọi người bảo thế. Và trước khi vào game thì Sứa có muốn nhờ mọi người một cái, đó là tiếng của Sứa với cả tiếng của game này đã đủ to chưa? Nói đây, đủ to chưa? Chưa to à? Muốn to hơn hả? Ayo, cảm ơn Shi. Arigato Shi. Em mới vào stream được donate rồi. SuwakoNao live vui vẻ, hứa sẽ ca đăng ký và bật chuông thông báo. Cảm ơn Khánh Linh nha. Arigato. Ok, mọi người đã sẵn sàng chưa? Chúng ta đi trải nghiệm con game này thôi nào. Con game xúc xích. Để tớ xem nhá. Let's go. Cái này điều khiển như nào ta? Đây. Story mode. Đấy. Đây là new game. Ok, tiếng game này đủ to chưa? Ok, thì đây. Ôi, hình như đây. Các bạn ơi, đây. Tôi nghe thấy mùi bị lừa rồi, đây không phải xúc xích. This is not xúc xích à? Đi sang trái rồi đi sang phải. Ok. Ôi, đi lên trên, đi sang dưới. Ôi, như tôi điều khiển thứ này này. Thế thực sự là cái Q này. Dùng cái Q để đập cây hả? Ấn space để combat. Discord có thông báo rồi, cần gì đăng ký nữa, mặt nháy mắt. Ok. Nhìn này. Nhìn tiếng nước này. Ôi. Nhưng mà nếu tôi làm thế với hàng thật nó có ra nước như vậy không? I mean là bên trong đấy cũng có nước đúng không? Tôi không biết. Mình không rõ lắm. Đang nhịp cổ đệ. Cảm ơn bạn đã donate cho Sứa nha. Arigato. Ok. Ayo, ikimashou. Ăn táo. Bây giờ là lúc ăn táo. Làm nào ăn? Tôi không ăn được quả táo này. Tôi không biết làm nào để ăn cả. Cái miệng của nó ở đâu? Có phải là ăn kiểu kia không? Miệng của nó không nhét vào được. Ui, nó còn nhè hạt ra kìa. Ui. Ôi, ew. Thật sự nó ăn bằng đầu đấy các bạn. Nó còn phun hạt nữa, Suwako. Hốt à? Nhìn này, nhìn nó chưa này. Ui. Suwako, phì hạt. Ấn space để pull from chip. Đi tới sandbox. Đi đến sandbox. Ôi, đây khu vui chơi này. Từ tôi chơi xếp hình. Tôi giỏi bộ môn xếp hình lắm. Tôi biết chơi cheat. Ok. Tôi xếp hộp xanh ra. Không ai yêu thương bạn cả. Đấy. Cái gì này? Cái gì sợ? Mọi người thực sự làm thế với xúc xích của mình sao? Với kêu mình không? Cho gai vào trong nó. Tôi phải tránh con này. Chúng nó còn xỏ khuyên nữa kìa. Chúng nó làm gì đấy? Tôi bị chè, tôi bị đè. Chạy đi nào. John woke to the shrill cry of his alarm clock and lay there, rigid, his usual morning condition. But there was another reason John couldn't get out of bed. It was the weight. A weight that had nothing to do with his muscles or fat or sweaty blankets. John was weighed down by a piece of paper. The invitation to his high school reunion.
chuyện bình thường. From across the years, the words he'd heard in the schoolyard were still clear. Tại vì anh ấy đang bị You're ám a ảnh bởi vì sắp loser. sửa có buổi họp No lớp. one will ever love you. Mày là thằng thất bại, không ai thèm yêu mày cả. Khổ thân John. Khổ thân John và ai? Tiếng game to lắm hả? Ok. Poor John. Khổ thân anh John. Ok, đi thôi. Ôi, nhìn cách tôi ra khỏi giường này. Tắt chuông báo thức. Ây ồ. Ôi, sao nó bay được hay vậy? Wow, tôi thực sự mạnh vậy sao? Sao anh này làm gì mà nhiều giấy trong phòng thế? Anh này chắc là khóc nhiều lắm. Ai bắt bully người ta khóc nhiều. Ui, ui, xin lỗi. À. Ê, John needed to tôi làm vỡ shower rồi. and wash off the sweaty stink of desperate sadness. Oh no. Sẽ không ai biết nó cả. Tôi làm vỡ rồi. Tôi mới vào nhà đã làm cháy nhà rồi. Ôi, tại cái này đi khó lắm ấy. À, tắm à? Tắm. Ui. They say cleanliness is next to godliness, but at that moment, cleanliness was next to his prostate. Nhả ra mau lên. Nhả ra, sao lại nhét vào đấy? Ui, cái gì này? Ê, đừng nói nó đi vệ sinh luôn bằng đầu đấy nhá. Ê, nó bị ngược các bạn, nó ăn đầu này xong đi vệ sinh đầu kia. Thôi tôi phải đi tắm đã, tôi phải đi tắm. Hết clean. Làm nào? Cần gạt đây đúng không? Ôi. Ok, đi tắm. Yeah. Tôi nhả. Ui, đừng. Nhả nó ra. Ê, sao tôi cứ nhét cái cục xà bông vào trong đấy vậy? Ê, nhả ra mày ơi. Không được đâu. Nhả ra. Ok, đúng rồi. Đánh răng. Thực sự đánh được răng hả bạn? Tôi không đánh. À, nếu mà ăn đầu kia thì phải đánh răng đầu này à? Oh my fucking god. It's working. Oh my fucking god. À, tôi đang làm messing tất cả mọi thứ. Ui. Nó còn bắn nước ra kìa. Nó còn bắn nước ra kìa. Đau quá. Nó cứ chọt ấy. Trời ơi, hóa ra cái kêu này tên John các bạn. Ok, đi thôi. Như thế được rồi. À, đây chắc là thư kiểu thư họp lớp đây mà. Pick an outfit. À, chọn outfit à? Ấy, đi làm phải thắt cà vạt các thứ. Ok. Đi làm đúng không? John had 3 months until the reunion to turn his life around. First, John ở bẩn vãi. Clean dishes. Take care of leftover. Ok. Ew. John ở bẩn vãi, ở dơ vãi. Ê, bát đĩa kìa. À, rửa bát. Ok. Ui. Sorry. Tôi sẽ cố rửa bát. Anh đi rửa bát đây đúng không? À, đây là bếp này. Oh my gosh. Nó không ăn được bạn ơi. Đau thế. Trông đau thế. Ăn. Ăn giống ăn quả táo vậy. Bình tĩnh. Oh my gosh. Nó ăn được kìa. Ăn gì đi em. Bánh mì. The only reason he'd ordered so much takeout was because Delilah, the delivery peen, made John feel butterflies in his testicles. Vãi trưởng. Anh bạn này thất bại vãi. Oh my gosh. Ôi, tôi thấy nó cái này nó sai theo nhiều cách ấy. Cái con game này nó sai theo nhiều cách ấy bạn. Ui. Con game này sai theo nhiều cách ấy. Ăn nó quả dứa à? Ăn nó cheese. Bánh cheese. Ăn quả dứa. À, đau. Nó bị kẹt rồi. Sao cái gì nó cũng nhét vào được vậy, nhả ra. Hay cái này để lau. Cleaning dishes mà. Ê, tôi chưa clean được dishes nữa.
Nhả ra, nhả ra. Game này sai quá, tôi không... Nó... Điều khiển cái này khó. Tôi nghĩ... Mấy ông nghĩ điều khiển nó dễ à? Mấy ông thử điều khiển nó xem. It's stuck à? Ok được rồi. Ôi vậy. Hóa ra đây là cách anh ấy rửa đĩa à? Anh ấy đập hết đĩa để không phải rửa. John suddenly realized the time. Distracted by his new drive to improve his life, he had become late. He needed to hurry, or he'd miss the bus to work. Phải đi bus stop rồi. Nếu không là muộn. John had left his apartment late. But if he caught the express bus, he might make it to work on time. John didn't really like his job, but it had two qualities in its favor. Anh ấy không hề thích kiểu công việc của mình. And two, một là có thể trả nợ, hai là currently Barbara. John's top candidate for his reunion date. Barbara là người anh ấy John muốn noticed a để moderately mời attractive đi teen buổi họp lớp ấy. waiting at the stop. Ok, để bắt chuyện với cô He ấy. tried to start a conversation, Cố gắng để and bắt didn't chuyện. get the reaction he'd Nhưng mà hoped for. cô ấy không thể It was quan tâm. probably because he was a minimum wage Tại vì peen. mày là thằng thất bại, She could probably lương sense thấp nhất it. công ty. Khổ vậy. Cảm ơn cá. Đến The công ty rồi. office hummed with cold fluorescent lighting. Công ty lạnh lẽo. The air was Ê, công ty cold thì tươi. and stale. Flash lifeless. này. Công ty How thì long tươi. had John worked here? Long Ui, enough xin lỗi, to xin lỗi, xin deserve lỗi. better. Xin lỗi, tôi vừa mới vào công ty, tôi đã phá công ty rồi. Công ty thì tươi ạ. Ui, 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 chết, chết, chết. Em xin lỗi. Ok, văn phòng của tôi đâu? Xin lỗi, xin lỗi, John xin was lỗi. late, but he felt daring. He could sneak into the office through the archives, or he could stroll through the front entrance with enough confidence Bây giờ to bọn bluff mình đi his muộn rồi. boss. Ui, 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 chết, xin lỗi. Bọn mình đi muộn rồi, bây giờ mình có hai đường, một là đi chính, hay là đi vào cửa phụ. Thôi đi muộn đi cửa phụ thôi. Đi muộn đi cửa phụ. John decided to creep in through the archives. Đi vào archive để luồn lách vào trong đấy. Despite the obvious flaws, Ew. John thought it was a good plan Ew, and not chim- a recipe chim for bốc mùi. humiliation. Có một con chim bốc mùi ở đây. Đừng có ăn của nó. Rồi, đi vào đây. Thì đi vào được bằng đường này được các bạn ạ. Ui, cái gì đấy, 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 cái gì đấy. Ui, đến rồi. Hô. Everyone else was hard at work, Ok, mình grinding cũng phá away. đúng không? Em không phải là John Apple might nữa, là actually get away with Vanable. this. Đấy không phải là máy tính Apple, đây là máy tính Vanable các bạn. Chật quá, The chật quá. boss. He homed in on Rồi John, bị deluging xem mắng him rồi, with bị spit xem and buzzwords. mắng rồi. The boss ran out of synonyms for John's Ôi, failings nó and gave nhổ vào him người an tôi các bạn, nó ultimatum. nhổ nước vào người tôi. Barbara Không. would definitely not be interested in dating John if he was unemployed. Đúng rồi, He sắp bị đuổi had việc to rồi. get to the quality Tôi assurance ngã xuống department. đấy, bị đuổi việc rồi. Không được rồi. Ôi, tôi đã sao rồi? Tôi bị tống xuống đây làm việc rồi. Tại vì tôi kiểu đến muộn ấy, xong rồi tôi làm vỡ máy tính người ta nữa. Ôi chết, tôi phá tiếp rồi. Ê, cái này là gì? There might be a faulty dildo just waiting to cost the company millions in lawsuits. John would have to test them all. Vãi! Thử đi đo á. Nó bảo là test đi đo này. Nó bảo là công việc mới của tôi là test đi đo. Yêu, John này báo quá. How? Really? Every atom of John's rectum began to vibrate with the frequencies of pure pleasure. His office was a paradise. Tôi This phình cả bụng ra vibrator rồi. would John phình end cả all bụng ra rồi. wars. Nhả ra. It was good. The prostate pounder X900 series, X99? the most advanced vibrator on the market. X99 là cái máy zoom That tốt one nhất. was good too. Máy zoom tốt nhất hiện tại. Sweet mother of no, John, that's too much pleasure for one anus Vãi, to máy handle. zoom ghê quá, máy zoom bay cả lên trời các bạn. Ê ơi, cái máy zoom này đáng sợ quá. Ôi, zoom nát công ty luôn mà. Thốn vãi.
Nhân viên kiểm định sản phẩm Beeline. Ui. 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 Làm ơn dừng lại đi. Cứu. Help. Ai nó cứu John đi. Ai nó cứu John đi. John chết rồi. Chết John rồi. Trời, mông của John chết rồi. John's butt hurt, but his heart was proud. If that vibe had gotten out into the world, it could have injured a customer as badly as it had ravaged his anus. Đi tìm băng. Thuốc giảm đau, thuốc giảm đau. Đây có thuốc giảm đau rồi. Ăn thuốc giảm đau. Ông sếp kia, đồ tồi, công ty đen. Vãi, tôi được sếp khen kìa. John được sếp khen kìa. Vãi. Nhưng mà tôi đã hy sinh mông của tôi vì công ty của ông. Ông xem làm nào đi. And then the boss said it. Promotion. Promotion kìa. Tôi được tăng rồi, tôi đang tăng lương tăng thưởng các bạn. Trời ơi, tất nhiên rồi, tất nhiên là hard work rồi. Phải nhìn nó rung nát cả công ty mà ta phải chịu đựng đi. Tìm băng. John's new office smelled like đấy, thấy chưa? Đúng rồi. And success. Đấy, John's trời, success. hoàng gia luôn mà. Sự thành công của tôi, sự thành công của John luôn mà. He'd heard John had been hurt. John kìa. Said he was fine. He wasn't a softie to complain about a mildly ruptured rectum. Nói chung là Besides, he had a promotion to celebrate. John had met Sam in college during a sports ball game. Không, no. Some stiff competition. Even when he won, Sam never acted like he was better than John. They'd started at flesh core product testing together. Nothing builds a friendship like a long day of dildo mounting. Không, tôi không làm công việc này, đã đổi việc. Ew. Sao chúng nó thành cùng nhân viên kiểm định chất lượng cùng nhau á? Yes, John had known Sam for a while. John biết Sam được một thời gian John rồi. Couldn't hang out with Sam. Nhưng mà John không had thể đi với Sam được tại vì là phải đi ra ngoài Barbara, nên là phải đi hỏi Barbara, là đi hẹn hò với Barbara nữa. Listening to the presentation. A good moment for John to ask Barbara out. Ok, bây giờ chúng ta phải hỏi Barbara. Barbara, who is Barbara? Sếp thì không phải. Barbara. Barbara agreed. Well, Barbara đồng ý rồi. Trời, tim ông hơi đau nhưng cuối cùng cũng rủ được gái đi chơi rồi. Đến rồi. Happy ending rồi các bạn. And listen to Barbara talk business. He didn't want to blow his chances at em hình như em bắn hơi long-term nhiều nước vào mặt anh rồi đấy. Em nên xem thế nào ấy đi. Em bắn hơi nhiều nước vào Barbara rồi. began to talk about monthly feedback figures, and John started to zone Thôi, out. nó bắn hơi nhiều nước vào tôi rồi. Đây là bạn gái mà tôi mới. A power couple. She would make his classmates Đây là bạn gái mà tôi mới có. If he could get her to tone down the boring chatter. Ôi. John's balls were gripped by Hóa ra đây cách certainty. nói chuyện. Barbara was the perfect date for the reunion. Show your skill behind the bar. John thought he would impress Barbara by going behind the bar and showing the bartender a thing or two. Ok, tôi chỉ bạn cách pha chế đồ ăn. Despite Barbara's protests that it was unnecessary, John knew that a true gentleman should follow her home. Vậy? He was excited. There was still 3 months until the reunion, and he'd already landed his perfect date. Oh my gosh! All he had to do was seal the deal. Oh my gosh! Cái gì này? Là hôn tôi hả? Barbara Tôi được hôn thanked hả? John for the evening, tôi được cảm ơn này. and politely did not invite him inside for coffee. Nhưng mà không được mời vào coffee rồi. Pretty obvious hints he'd be into both, or just the sex. The door slammed on John's hopes. Em ơi. He didn't understand. He'd laughed at all Barbara's pie chart jokes. He'd listened to her boring stories. Oh no. The blank eyes of the lawn flamingos were witnesses to John's bị gái từ shame. chối ra là bị mất hết tự tin á.
Bị mất hết tự tin rồi. Oh no. Oh no. Chả vai chẳng. Mất hết tự tin rồi, thôi đi về thôi. Yada. Sát. John began the lonely walk home, thoughts tumbling like shoes in a dryer. He had done everything wrong. Barbara had led him on just to humiliate him. Aww. Đi về nhà thôi. Nhà mình ở đâu? Ui, tôi lại nhớ cái sandbox đấy. Trời, thành phố như thật luôn mà. John felt empty. Cảm giác How ấy could không? he get love? He felt like Làm he thế was nào để missing có được tình something, yêu đây, some John? key to attracting sex. What But the John hell? was shooting blanks. What did Peens want? Pin muốn cái gì? Đi về nhà một mình thì tội vãi. Then it hit John out of nowhere. Stuff. He had the success. He just needed Đúng rồi, to phải show trở it nên thành off. công. Trở nên thành công để tán được gái. Chính xác rồi đấy. Ok, đi thôi. But where was John going to get all the stuff he wanted? Làm sao để John needed a sign. làm sao là để lấy được những thứ mà mình cần đấy, cần một dấu hiệu nào đó, cái gì đó để có thể trở nên tốt hơn. Anh ấy đang ở đáy xã hội, bây giờ anh ấy đang ở đáy xã hội, anh A làm gì đó new lên đây. day, a new John. He waited Một ngày outside his mới. local buttload store for it to open, eager to spend his promotion bonus on stuff. The best way to impress women. Ok, cách tốt nhất để impress woman If it là was buttloads of stuff John wanted, then he would need buttloads of cash. Em sẽ cần nhiều cash đấy. Ok, chờ cho đến khi nó mở cửa rồi, đi thôi. Bây giờ phải đi mua đồ để tán gái á. Thôi, mọi người đây chả làm việc gì cả. Sao tôi chui vào ghế này chứ? Tránh ra. Tránh ra. Tôi bị kẹt. Cái mông to, tôi bị kẹt. Cái mông này to quá. Mông này to quá, tôi bị kẹt. Oh no. Oh no. Oh no. Kẹt rồi, sao giờ? Sao tôi có thể đi qua đây được đây? Trời ơi, sao có thể đi qua được? Ok. Suddenly it occurred to John that he was going to make a lot of choices. Đã có nhiều And sự lựa every chọn. one of those choices would tell the world who he was. Nói Did anh he ấy là want ai? cheese? Muốn or cheese hay là xúc sausage? xích? Muốn xúc xích hay là... Ok, tôi chọn xúc xích. Delicious. Xúc xích ngon đấy. À, bây giờ chọn ghế What hay would a là... date think when they sat in John's home? Comfort or style? Tất nhiên là comfort rồi. Con gái thích sự thoải mái mà. John went with Trời, comfort. đây là người bán hàng sao? Plus, À, bây giờ it mỗi lần... matched the couch he already had. Nhìn tôi này. John lắc weighed này. up all the differences, but this was a tough choice. Cái này khó đấy, nhưng mà hai cái này như nhau mà. Hai cái này thì khác quái gì nhau. Hai John cái chose TV the đều 1.000 extremely, đô, xong rồi hai cái đều như obviously nhau mà. bad TV. Ok, được rồi. Đồng hồ báo thức. Trông cái này đi, cái này trông xịn hơn. John Ok. realized that it was only 2 months and 29 days Bây giờ chỉ until còn the 2 reunion. tháng và 19 ngày. À, 29 ngày cho đến ngày họp lớp. Time flies. Cactus or rose? Was John a rugged hero or a romantic poet? Ok. Tôi chọn hoa hồng. See, mọi người sẽ đều thích hoa hồng và con gái sẽ thích hoa hồng. Tất nhiên rồi. Ấy. Ấy, tôi mua cái này nha. If John grew his own flowers, then he'd save on romantic gestures in the long run.
Ô, vãi. There was nothing John could take with him to the grave. Đến mộ luôn. Thôi chết thì chúng ta nên chọn cái nào tốt một tí. Ok, tôi die đây. We die, thank you forever. Ok. Tôi lấy cái này nha. Except his coffin. Đó. Death is inevitable. Nếu mà tán gái trượt thì tôi nghĩ là cái này sẽ phù hợp đấy. John liked to get his pizza delivered. Pizza. That way he could see Delilah, the không delivery có pin. dứa hay always là made him pizza smile. có dứa? I mean là pizza có dứa ngon mà. Sorry nhưng mà Hawaii pizza, you know. Pizza có dứa rất ngon. Delilah thought pineapple on pizza was gross. This way, she would never know John's Tôi shameful cần cái quan tài đó tastes. hơn John đấy. What bedding would Delilah prefer? Tớ John couldn't help wondering. Tại sao cái giường có pizza lại rẻ hơn cái giường trơn nhỉ? Ok, chúng ta đi với cái giường trơn đi. Cơ bản thôi. Xin cái này nhá. Regular sheets. Just like the regular pizzas he regularly ordered. Ok. Devoid of any sense of Tán gái thì phải có style, trang phục buying new clothes would be John's toughest Pizza có dứa challenge. ngon mà. The silky fabric made John feel like a Được. celebrity. Cái này Very được. punk rock. Không. Cái nhìn đầu gấu quá. A nice fit, but Cái could giống John Mama pull Boy off quá. the color? Cái giống John Mama Boy might quá. want to take the hem up a bit. It was a bit breezy, Đấy. maybe for summer. No. Ê, tôi muốn cái bộ vest vừa nãy. When was the last time John had been to the beach? Đó. Chúng ta phải là một quý ông, you know. Chúng ta phải là một quý ông. Được, tôi sẽ lấy bộ này. John Hay lấy decided tiền to của go ta with đi. the outfit. Music, the food of Nhạc. love. Nhạc Should John loud go hay là retro nhạc nhẹ nhàng? sophisticated or just retro? Nhạc nhẹ nhàng thôi. Nhạc phải lãng mạn một John was tí. sure he could just pirate extra records. Every can was made of metal, pulled from the bones of the earth, wrestled to the surface, Cái bên and này. smelted in roaring bên này. furnaces. All so John could buy peas preserved in salty water and stick them Đã up cáo his tôi rồi. butt. Để tôi làm đồ hết rồi nó. Ok, làm đồ á, tôi mua làm John's đồ new luôn. purchases were on the way to his apartment. All he had to do was invite a date over. One look at all his stuff, and they'd be overwhelmed with sexual desire. John felt proud, and also hungry. Đói quá phải It ăn gave gì him nữa. an idea. He should invite Delilah over for dinner. Mời Delilah. John was excited. Ok. Delilah was on her Một way. đống đồ nhà He rồi, just nến needed thơm to này, set the mood còn nến thơm to này, romance. ghế. Đấy. Classy. Xong có nhạc. Đấy. Đó, tiếp theo là candle. Đó là tôi bật được candle đây ta. Ê ô. Tôi cần nó kiểu. Tôi cần nó. Ui. Hóa ra đây cách chúng ta đốt candle sao? Ok, có đây đốt candle bằng cách đấy rồi. Ok nha. Nó sẽ làm cháy nhà mất. Nó sẽ làm cháy nhà mất. Scatter roses. Hoa hồng á hả? Hoa hồng đâu đấy. John hoped she didn't have allergies. Ok. Thả hoa hồng ra. Đấy, đủ That lãng must mạn be chưa? Delilah at the door. Ok, cô ấy đến rồi. The door opened and there was Delilah. Thế là John đấy, cô gái got giao on his pizza nerves luôn. and invited Đóng her cửa in. cho cô ấy, đóng cửa cho cô ấy. John could tell that Delilah was impressed by his stuff. Bất ngờ không It em was yêu? time to crank up the mood to seduction. Ok, bất ngờ không? Trời, em có thấy khung cảnh này của chúng ta lãng mạn không? Ok. Offer wine. Wine, rượu vang. Em có muốn làm một cốc rượu vang không? Để anh mở một cốc rượu vang cho John em nhé. wanted to offer Delilah Ồ vậy. wine, but he'd already popped his cork. Oh my god, không được rồi. Delilah started looking as nervous as John Chết felt. rồi. He assumed Mất it was mất hình because tượng. she was shy too. They really were compatible. Mất hình tượng quá, Of course, at the reunion, he couldn't mention Delilah was a delivery peen.
That would be embarrassing. Bình tĩnh em ơi, em đừng đi. Delilah suddenly headed for the door. Em đừng đi. John Em hadn't đừng đi. even paid. And just like that, John was alone again. Delilah Không hadn't được even rồi. looked at his stuff. Lại mất tự tin rồi các bạn. Không được The rồi. rejection burned. John felt insignificant. Làm sao để tán everything gái he ở đây wanted. khó quá. The job, the money, the stuff. So much stuff. Anh đã chuẩn bị rất nhiều thứ nhưng mà em lại không đồng ý. Shove it into the abyss. His stuff didn't matter. He was a shaft in the machine. Die, couch. Die A couch. lonely piston pumping away like Destroy all the it all. others in his Phá hủy rigid mọi place. thứ. Nothing special about him. Why should Delilah Tại or sao? Barbara or any other Tại sao teen be cả interested Barbara in lẫn dating Delilah him? đều không He thích was just tôi? like Phải có everyone gì mà else không and they could tốt tell. chứ? Tôi đã John mua rất nhiều wanted thứ to be cho em. special, Giờ but he tôi là một had thằng to lương face cao the hơn, không còn numb là một truth. thằng lương thấp như Fuck công ty off nữa. inanimate Tại sao? objects. Tại sao?为什么? And all the money and stuff he'd ever accumulate wouldn't change that. He thought it would make him Mình đã chuẩn bị unique, nhiều thứ như but thế, it tại just sao made tôi him không more thích? like everyone else. He should leave it all. Get out of this little town and go on an adventure. Đúng rồi, chúng ta phải See đi the ra world. khỏi đây thôi. He was Đi a du lịch boring khắp nơi để corporate tìm ra drone, but he chân didn't ái have của to mình. He could be a traveler, rồi. exploring jungles and climbing mountains. Stupid records. Stupid record. He could visit the wonders of the Ugh. world and get his picture taken. Like Peony Island, the unspoiled paradise he'd seen Cáu on giận vì TV. không tán được gái. That was it. Thằng thất John bại. had to Tôi là một travel. thằng thất bại. Tôi không thể tán được ai cả. Ok. Bags packed, John was đi du ready lịch. to put 5,000 miles between him and his problems. Check in. He was leaving it all behind. Đấy. Đồ đây. Pizza. Trời. Check in. Including his luggage. Quên là cái rồi. John was so close. He could almost smell the Đúng freedom rồi, of chúng the ta sắp tự skies. do rồi. Sao ấy? Ê, tôi bị lên kiểm Security tra. sent John back through the detector. Em có làm gì sai đâu à? Em có làm gì sai đâu. Chết, nó bảo tôi phải empty cái pocket của tôi đã. Nhưng mà tôi làm gì có pocket nào. Trong pocket tôi có giấy thôi mà. Chết. Từ từ. Tôi phải đi ngược lại ra đầu kia đúng không? Ê, nó điều khiển này khó hơn tôi tưởng ấy. Nó cho tôi đi, nó không cho tôi đi qua, nó bắt tôi phải đi ngược lại chỗ đấy mà. John had forgotten he had his nail clippers with him. Và tôi quên He'd mất là have to buy có. another pair soon, Ui. or he'd look Ew. ridiculous. Eo. Thôi đi ra. Quên mất cắp vòng tay đấy. Trời mày bay. Tôi bị kẹt với When cái the gì này. acceleration of takeoff had slackened, John felt a sweet relief. Ê, cho He một had cốc left nước. his worries on the runway. Xin cốc He nước. was up in the clouds, on his way to adventure. Tôi có thể đi. Chỗ này chật quá à? Chỗ này chật quá à? Cái này sai theo nhiều cách luôn đi. Ê, tôi ở đâu đây? John's adventure had Ê, begun at tôi còn last, ra tận. and clearly it was a small What? Đây là world Ai after Cập all, này. and also a Thì flat one. phải đi khám That phá is going 13 to điểm trên piss thế off the giới. Ok, globeheads. đây là Ai Cập nha. Đây là Sri Lanka nhé. À đâu không phải Ai, đâu. Ok, đây châu Phi này. Ok, khám phá Ai Cập nha. Experience the wonder. Đây, wonder, các kỳ quan thế giới. Ok, trải nghiệm xong rồi. Được tính chưa? Ok, đây có gì? Ê, có bạn lý trưởng thành luôn này các bạn. Ok. Được like. Ok. Ôi, tôi ăn cả bạn lý trưởng thành luôn rồi các bạn. Trả tiền đi bạn lý trưởng thành luôn rồi mà. Có cấu trúc này. Ê, Việt Nam này các bạn. Việt Nam không có đây. À, có Nhật Bản. Đi đến Nhật Bản nào. Trời, có nhạc Nhật Bản luôn này. Ok, nhạc Nhật Bản. Konnichiwa. Expensive. Ok, konnichiwa luôn mà. Bạn lý trưởng thành xong rồi. Xong rồi đến lâu đài của Nga. Cái lâu đài rừng. Ayo. Touch Maha. Lẽ không như đâu, đây là của Ấn Độ mà. Lâu đài này của Ấn Độ mà. Đây mới là lâu đài của Nga. Hello, lâu đài của Nga. Tôi đi Nga đây. Nhạc Nga mà. Nhạc Nga luôn mà. Ê, gấu Bắc Cực này. Hello mà em gấu Bắc Cực. Hello mà em gấu. Ok nha. Try putting this on your butt. Vãi. Game này lọt. Nhận ra. Rồi bây giờ tháp pizza của Ý. À, đây đi đến Anh, Big Ben. Tháp Big Ben. Trời ơi. Tôi không biết là check in đến tháp Big Ben nữa nhưng mà
Ok, nhạc Anh mà. Thôi Big Ben bị chìm rồi. Chìm rồi, nó đang chìm. Ôi rồi. Big Ben, if you know what it means. Ok. Ok. John was having fun, but something told him he needed to Phải go đi về home. thôi, mày đừng có tiêu nhiều Probably tiền his thế. empty bank account. John was on his Trời way ơi, back chỗ home. này nó còn He đỡ was out hơn. of money, Đây có phải but là money khoang thương can't gia buy không vậy? love. Người What kia còn he bốc can mùi buy nữa. are the Tại sao có mấy experiences cái that have mà made có John mấy a more con interesting and developed mấy cái person. con còn With bay nữa cơ. 100 Bookstagram photos to prove it. Finally, everything was going smoothly. Enjoy your John stay. felt good to be back on the familiar Thôi ground về of nhà thôi các home, bạn. but he would Như thế feel là đủ better to rồi. be on the familiar mattress of lấy home. hành lý. Trời ơi, ai lại gửi gửi cả con chó trong hành lý đấy? Ai lại gửi cả một quả dưa hấu trong hành lý vậy? Thế đâu mới là That's not luggage của John's mình? bag. Đâu mới là luggage của mình? Cái Not chapet à? that one either. What's in mine? Gửi cả con chó vào luôn ạ. Đâu mới là hành lý của tôi? Tôi phải chờ bao giờ? Collect luggage. Where's my luggage? Ale? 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 Đây á? Nope. Bạn ơi, tôi bị mất luggage rồi. Ah yes, John's bag was right where he had left it. Ok, tôi để quên luggage. Thôi đi về thôi. No, wait, luggage. Khó vậy. Nhìn nó uốn éo khó vậy. Thôi bỏ đi. Kệ em ấy, không kèm lấy nữa, đi mua mới. Despite John's swell of fresh optimism, traveling was exhausting, and he Đi just du lịch really mệt mà. wanted to Ông ấy get mệt home vì and get some sleep. bị mệt rồi. Bây giờ về nhà để đi tắm rửa các thứ thôi. Ok. Lên xe bus. Catch bus. Ok. Sang chap mới rồi mọi người, yatta. Anh em view hơn kia này. Lâu quá không? Cung điện một ông chết rồi. Ấn space để pu. Nhìn này. Nghe tiếng nhạc đấy, vãi. Ăn bữa trưa. Ok. Ai à? Find your locker, tìm locker của tôi. Dig face. Vãi, có khi nào cái này kiểu còn lại mấy cái khác đều như nhau ấy. Đây rồi. Ê, có bức thư tỏ tình ấy. Take the love letter to her locker. Mang nó đến chỗ locker của cô ấy. Locker của cô ấy ở đâu? Có đi tiếp được nữa không? Không đi tiếp rồi. Thế locker của cô ấy chắc là ở đâu đấy góc này. Ê, có trải hoa hồng luôn này. Có trải hoa hồng dẫn đường luôn các bạn. Ê, giống như được chỉ đường luôn. Con đường của tình yêu. Oh my god, con đường dẫn đến tình yêu. No one will ever love you. Không ai sẽ yêu mày hết. Lại là cái bọn đấy. Ê, toàn lại là bọn bully đấy. Tôi bully rồi. Another nightmare. John stressed about getting a date for the reunion was making him think of her. Harmony. He hadn't seen her in years. Would she be at the reunion? John shook off nhớ the Harmony thought. rồi. Hồi đấy là ngày xưa Harmony là He was crush. a fully Harmony grown là penis. crush. Nhưng mà xong rồi, ui, chỉ còn 6 tuần cho đến ngày họp lớp. Bây giờ mình phải làm gì đó trông mình kiểu thành một cái thằng kiểu đỡ thất bại đi, thành một thằng thành công hơn và kiểu có cái. Ui, vãi. Như này, nhà vệ sinh của tôi này, nó mọc cây trong đấy luôn rồi. Nhưng mà ít nhất phải đi tắm rửa chứ. Ui, nó mọc cây không? Ui, vẫn có chim Nga đấy luôn. Is that a swan? John Vãi had đương no ấy idea nữa. how it had gotten into his home. Ew, is or that a why it poop? hated him so much. Ê, có cả bãi Probably poop ở best đấy này, leave bãi it alone. pipi ở đấy. Ê, nó chọc tôi các bạn. Dừng lại. Cleanest, tôi chưa sai. Để cho tôi sửa nốt đã.
Để tôi cắm nốt đã, đừng có chọc nữa. Ngứa à. Sao rồi? Đi ra đi, con vịt kia. À, con thiên nga chứ. Đi ra. Cứu tôi không thể mở được cửa. Hình như tôi lỡ làm kẹt cái cửa đấy rồi. Bình tĩnh. Tôi làm kẹt cái cửa ấy rồi. Làm ơn ai đó cứu tôi ra khỏi đây. Ok. Tôi phải đi ra khỏi đây. No, not here. Not here. Ok. Ê, có điều khiển này John's butt started to buzz. Had he left a vibrator up there? Whatever it was, he should get it out. Túi rác này. Phòng này không còn gì nữa cả. John's old phone. They really were có điện thoại này. It was Sam calling. Sao mà chờ tí, nó bị kẹt được cửa rồi. Thứ ở đây dễ kẹt ở đây. Tại vì tôi có hai cái cục tròn nhỏ. Tôi có hai cái cục nhỏ bên cạnh ý. Khó mở cửa thật đấy. Bình tĩnh nhá. Đây này, đây là lên này, đây là xuống này. Ok rồi. He wanted to check in Ê on Sam, John. anh bạn làm ở công ty, fun, anh bạn cùng công but it ty. was so sudden. Was John okay? John, mày có Sam sao was không? such a softie, Ê, hoa hồng always ấy luôn rồi, worrying hoa hồng about héo luôn rồi. feelings. Hoa hồng héo John luôn. had only one feeling, and it was the feeling of being awesome. He Chung là could bây giờ drop mình Sam a tốt hơn text, rồi. but John was on a mission. John The đang có một nhiệm reunion was vụ. getting closer, and he had to get a date. Và ngày họp lớp sắp đến rồi. Tôi phải hẹn hò được một cô gái nào đó. Exactly where to find Và love. John biết cách tốt nhất để tìm được tình yêu của mình. Bar isn't best place to find the love you want. It was a club is where I John go. held Đấy, his breath. đây chỉ He was là about một to anh meet chàng his tên match. John đang He had to tìm reassure tình yêu của himself mình he could do thôi. this. He had a good job. He had nice stuff. He had traveled. He was ready Bây giờ đã to có một công việc find tốt, love. đã có những thứ tốt. Mọi thứ. On Weena, where Oh, all his Weena. sexy travel Vãi cả photos Weena. would give him the pick of the Vãi, pack. nó kiểu như Tinder ấy mọi người. Ok, đây là bên quẹt trái, quẹt phải đúng không? Hot. 8 inch only no. Too skinny. Too skinny, gầy quá. Like potato. Sexy. Extra salami. No. Too short. Want a party? Yeah. Very nice. Longer and uncut. Okay. Nice shot. Circle lớp. Okay. Very hot. Follow me on Instagram. 42 tuổi. No. Too much foreskin. Okay. Gorgeous. Red dog. 40. Looking for love in a group. No. Worth a shot. No. Not enough foreskin. No. Toàn U40 à? Ê, tôi được một bạn là Eveline. Yep, the pick of the pack. À đây, salami. I mean, salami is okay. Salami. Sami 29. Okay. William 24. Only Globe can judge me. No. Love to eat out. Okay. Mất cả một đống giờ để tìm người ấy thôi. Yes. John had the pick of the pack. Yeah, chúng ta tìm được vui vẻ. Ơi, vui vẻ nó sẽ bắn ra cái này. Chúng ta tìm được Amanda 22 tuổi. I'm a very, tôi là một cái pin rất là bận. Ew. What? Hóa ra là thế. valued honesty in a date. No. But he had been expecting a different kind of dirty. A sexy and much more. Nó bảo là nó rất là bẩn, nhưng mà thằng này tưởng là bẩn ở đây là một kiểu sexy khác, không phải là bẩn theo nghĩa đen như này. Thả tôi ra. Thả tôi ra. Ê, bạn này thích trượt băng. Put on an ice skate. Chúng ta phải đi trượt băng. Ok. Rồi đi trượt John băng thôi. was scared of getting circumcised so À, late in life. làm nào để trượt băng? How? Mọi người trượt băng kiểu gì vậy? How? Ok. I don't know how to. Oh my gosh, có người chết rồi. Mọi người có nhìn thấy điều đấy không? Ai đó bị cắn nát rồi. Oh my gosh. Không, đây trong này đây môn thể thao mạo hiểm. Oh my gosh. Rồi tôi hiểu rồi. Ok. Oh my gosh.
Ê, hình như có ai thấy là hình như có người bị cứa nát bởi cái này rồi không? Ui, you know man, tôi không nghĩ đây môn thể thao an toàn đâu. Em mà em cũng muốn đi chơi một môn. Oh, better put that on ice. It'll be chết rồi okay, các bạn. John. Chick sticks cars. I hope. Thật đau quá. Hơn Lucy 31 tuổi. Thích những người có After the reattachment khiếu hài surgery, hước. the doctors had told John to rest. So he did, for 6 nghỉ ngơi rồi. hours. Ok, thích người có hiếu hài hước à? Đi xem ticket à? Ok, ticket. Ok rồi, ticket đây em. Chúng ta đi xem thôi em. Mình là người trả tiền đúng không? Ok, mình là anh chàng ga lăng mà. Tìm chỗ ngồi. Comedy à? Show hài hước. Ok, show hài hước. Được rồi. Em ngồi trước đi. Anh sẽ ngồi đây. Sorry. Xin lỗi. Thôi đừng có mà. John was in stitches. Người mẹ đơn thân. Có ai muốn một chiếc bánh không? Bạn date tiếp theo của tôi là mẹ đơn thân nha. Là một người mẹ đơn thân. Ok. Hoa hồng này. Đấy, hoa hồng lãng mạn. Đến gặp bà mẹ đơn Karen had thân. invited John straight over. She was not fooling around. Very Cô ấy exciting. rất là thích And thú. now she wanted him round the back. Bây giờ là muốn đi ra phía sau. Karen Wow, let John know mẹ that đơn the thân này cake có nhiều was con only for 1, the 2, 3, 4, kids. 5, 6. So was the Wow, có một candy sân chơi rồi này. and the Ui, piñata. dao nguy hiểm đấy, các And cháu that she'd be đừng back có. in 1 hour. Ui, cái gì cơ? Trời, cô ấy để cho tôi trông con ạ. Bà ấy đi luôn rồi, bà ấy để cho tôi trông con ạ. Các cháu chơi ngoan nhá. Hello. Ok, chúng ta gặp nhau lần đầu nhưng mà đừng có đánh nhau. Ok, không biết bao giờ mẹ cháu về nhưng mà ok. Cháu ngủ hết rồi. May quá. Khổ ai. I love beach picnic and reunion. Cô ấy thích những buổi họp lớp và vào trên bãi biển và kiểu picnic trên bãi biển. John laughed at Melody's hilarious Đây này, cuối cùng cũng tìm được cô ấy. Melody. Cô đã tìm được con gái của mình, Melody. Từ từ để anh. Ui. Tự dưng có bão, sao có bão trên biển này? Melody. Ui, Melody. John never saw Melody again. Và chúng ta không bao giờ thấy Melody nữa. Sarona 41 tuổi. Ôi vãi. Trời, So sao far, xuống đến Weena tận had đây been rồi a sao? parade of weirdos and rejections. If this date didn't work out, John vowed Gặp to give it Sarona. up. But maybe this time, maybe Chúng nó có dắt today chó luôn would ạ. be his day. Oh my gosh. Sharona Okay, sighed Sarona and kìa. said, "You'll do." Ok. Đây cảm giác như một đám cưới vậy. Chúng ta đi đến đám cưới, có khi là đám cưới họ hàng nhà Sarona. Ui, vỡ đĩa rồi. Vỡ đĩa thì có điểm vậy. Thế đó Sarona. Tôi đã tưởng là Melody là John người felt đấy. a little underdressed and a lot overwhelmed. He was Tại surrounded by vì ngày đầu tiên strangers, đã tự and dưng Sharona was glaring at the muscular groom. tự dưng lại. At least John hadn't missed out on the cake. Ok. Don't John embarrass realized your that date. Sharona Ok, had được rồi. only brought him to create some penis envy. What a terrible plan. So Ê, many reasons. hóa ra là dẫn đi đến John đám got cưới người yêu excited. cũ They thôi. were going to cut the cake. Hóa ra chỉ là dẫn đến người yêu He's cũ thôi. mine, Sharona screamed as she Hóa ra dẫn launched mình herself chả vừa là at the kiểu có người newlyweds. yêu để dẫn đến người yêu cũ thôi. Em mà đừng có làm gì. Suddenly, penises were up and yelling, "No, he's mine!" It was a no-holds-barred cockfight. Đánh ghen luôn à? Không, chúng nó thảm sát nhau luôn này. Oh my god, đừng có gì sao đấy, sợ vãi. As John dodged flying glasses and cake, he felt a stab of envy. The groom had run! dozens of penises after him, and nó John gì? had Nó none. gì không It thể was just wrong. Ôi phải. Nó dí ra vào người tôi ạ. Oh no. Đưa tôi ra khỏi đây. John left the screams and explosions behind him. It was a disastrous khỏi end đây. to his online dating. He had tried everything, and it just wasn't good enough. Oh damn. Swans were so simple. If you gave them bread, they liked you. But you can't take a swan to a reunion.
Oh my gosh. Tôi còn bị xe tông nữa, còn gì tệ hơn. John wanted what that groom had. Love. Real love. John chỉ muốn những cái gì mà chú rể có thôi. Một tình yêu đích thực. Catch a bus. Okay, chúng ta phải bắt xe bus rồi. Đây, xe bus. Ok. Take a shower, đi tắm. Days later, the question was still bugging John. Why were so many penises in love with the groom? But no one loved John. 22202. Ca này xong chịu hết cứu. Kêu công giải cứu đi. Nhưng hình như tôi nhớ tên của công là công 2002 mà. It wasn't fair. Chứ có phải là công John 2202 deserved đâu. attention. He had money and Bookstagram trời pics ơi. of his adventures. Không, He đây là câu even chuyện still của had anh quite a chàng lot đi of tìm stuff. tình yêu đích thực What thôi. did that penis have that John didn't? Đây chỉ là của một anh chàng đi tìm tình yêu đích thực thôi. Ok. To do the dishes. Bây giờ chúng ta phải rửa bát. Rồi là công việc rửa bát. Công việc rửa bát của tôi ở đây là thực ra là tôi sẽ đập hết bát đấy. You know? Tôi sẽ đập hết đồng bát đấy. Ok, em ơi. Cái thùng này vướng quá à? Đi chỗ khác. Ok rồi. Ok. Nhả ra. Khổ ai. Thực sự khổ ai, chấn thương rồi. Watch some TV, xem TV. Đúng rồi, đi tập Then it gym. hit John. That penis was so strong and hard. Nhìn cái xúc xích That's đấy what thật là everyone khỏe. wanted. Chắc chắn là That's đấy là what điều tất cả John mọi người đúng. wasn't. That's what John had to be to Đúng find rồi. love. Muốn có tình yêu là phải It sáu was múi. time to hit the gym. Đúng rồi, lúc đi tập gym rồi. Ấy, hit the sack. Hit the sack. What is the sack? Ok. John arrived at his local gym. A part of Okay. him couldn't Đi believe tập he gym was rồi. here. He Đi just tập gym rồi các wasn't bạn. a gym penis. Okay. But John had tried everything else. If he wanted to get the perfect date, he'd need to sign up. Đúng. Sam à? Sam? Sam What kia. was he doing here? Sam ở Of đây làm gì course, vậy? Sam was married. John's theory Sam was right. lấy If vợ you rồi. get muscles, you get love. Đấy bảo là nếu mà có cơ bắp, nếu mà mày chỉ cần cơ bắp mày sẽ có tình yêu. Out of nowhere, đấy. Sam asked John how he was doing. Really Sam hỏi là doing. sao dạo này For a tôi sao moment, rồi? John wanted to be honest, but he didn't come to gym to be a softie. John was Nhưng mà here tôi muốn nói to thật get là tao chỉ hard. đi tập gym để tán gái thôi, nhưng mà tao không muốn nói thật mày lắm nên thôi tao sẽ tập trung vào tập gym. It was John's first time in a gym since Đây là lần school. đầu tiên He tried not to mình đi read too tập much gym. into that. Nên là không ấy quá nhiều á, không muốn đấy quá nhiều. Get a membership. Sam went on ahead with a chipper promise to meet up with John Ê cho inside. xin membership bạn ơi. John had two options. He could try month by month, or if he signed the 10-year Big Muscles Big Savings contract, he'd get a free easy squeezy water bottle. Không, chọn tất nhiên là chọn phí cao hơn rồi. Chúng ta sẽ chọn phí cao hơn nhá. Để được how can I get a membership? Đó là để có được membership đây. Tôi nghĩ là ký đúng không? John wasn't Okay. a sucker. He knew the importance of hydration. Đúng. Để chúng ta được nước miễn phí nếu mà chúng ta ký cái đấy. Để chúng ta có nước miễn phí rồi, đi thôi. Đó. The gym's clean peen pool policy meant that John would have to nhiều do nước something quá rồi he đấy. had never done before. Get naked in front of strangers. Maybe he could set a record for speediest cleanse. Nhìn tôi đẩy cây này. Get naked. À phải đi tắm à, phải đi tắm. Chúng ta phải đi tắm. We need to đi tắm các bạn. À, lấy đồ này. Naked, John could feel Okay. the blanket of steam intimately against ở đây his nhiều bạn private quá. parts. Nhả John ra. pretended he was alone and not surrounded by wrinkly, wet cocks. Ok. Tắm. What was John nervous about? That he would be laughed at? There was Cho nothing xin funny about a tí xà naked phòng. penis. Ê, cho tôi xin tí xà phòng. Ok, tắm xong rồi. Đi tập gym rồi.
Put on a swimsuit. Swimsuit. Thằng này có đang ngủ cơ. Swimsuit à? Swimsuit ở đâu ta? Very fetching, John. It Ê, even matches your đồ bơi của tôi, taglines. nhìn đồ bơi của tôi này. Rồi đi bơi thôi. Tôi nghĩ là đi bơi nằm ở đâu đó góc này đúng không? Để bơi chắc nằm ở đâu đấy ở đây. Time to conquer the pool. Ok. Ấy, đến lúc đi bơi rồi. Sam enthusiastically greeted Yeah, John sự biết bơi and đấy. offered to show him around. Obviously not swim- realizing that John was a swim 13 natural vòng à? athlete. Swim The lake. pool Ok. was like Ok, chúng ta phải bơi 13 vòng. the icy water Đó. washing away John's flabby Ok. flab. He found his con chim stroke tám cùng nhau. gliding through the Không, water hãy like nhìn tôi đây. an eel with large, ungainly Ui, testicles. thằng kia bơi giỏi thế không? Ý nhìn This tôi đây. wasn't hard. John Nó không couldn't khó tí believe nào cả. teens actually got gold medals just for splashing around. Sao? Maybe he could become an Olympian. Có khi là thành đi tham dự Olympian được. Olympian. Khự, tôi sắp chìm nơi rồi. Oh no, sao cảm giác chìm vậy? Lên em ơi. Cố lên em ơi. He was slowing down a bit, Hơi flailing a chậm hơn một bit. tí rồi, tại But hơi mệt. John pushed on, mà knowing không that sao. looking good in a Không sao, speedo không was sao, the không sao. only thing that could save him from an empty existence. Đúng rồi, tôi phải cố gắng tập sống mới để tán được gái nữa. Đã thất John bại bao wanted nhiêu to em take a rồi. break, forever. The pool Tôi muốn was not his nghỉ friend. quá. It was not Sao the có thằng nào blissful nữa đấy wet này? dream of his fantasies. It was a hellish prison of murderous Arigato. fluid, determined to Cảm drown ơn. him. Tôi No đã tập wonder bơi life rồi. crawled out of the sea, Này desperate to Sakolai tiếp escape qua the xem water. sứa mặt cười. Ha ha ha. Ha ha. Chạm tiếp. Done. À, John bơi had đủ not 13 vòng drowned, rồi. but more importantly, he had not quit. Time to hit the Tại weight vì đi tập room. tạ thôi. Bơi xong, bơi chỉ là cardio thôi. John's muscles bunched Bây and giờ là bulged. tập tạ. The time in the gym was Được. already paying off. Fresh from conquering the pool, Đấy, John felt nâng ready tạ for 25 anything the cái. gym could throw at him, even heavy 7, metal weights. 9, Sam cheered nhìn John Sam on giỏi vãi. as if he needed it. 14, Adrenaline coursed through John's 15, veins, his 16, butthole clenched like a 17, fist. John was 18, forging himself into the 19 thôi. peen he saw on movie screens, bulging 20, and sweat slicked, 21, hard and 22, shiny. 23. Ôi, tôi làm vỡ gương. 24, John 25, smashed the mirror. He didn't 26. want to Ôi, look đập at his cả old gương body. luôn. He wanted to be Đập gương, hard. tao không muốn nhìn thấy cơ thể Boom. cùi nữa, tao muốn một cơ thể John mới. was cocked and loaded. Ok. Vậy tôi Didn't chạy. Sam ever get out of breath? The stream of Chạy thôi. Ui. encouragement was exhausting. Thấy khó. John, getting flung from fast-moving Chứ rồi, chảy objects cả máu since phải tập tiếp. preschool. Tập tiếp, vì tương lai 6 múi. Slow and steady. Vì That's tương lai right, 6 John. múi. Like a lover. Or Ấy. pouring gravy. Ê, nhìn tôi chạy này. Này giống phá hơn. Không, tôi đã nâng đủ rồi đấy. Nó bảo là nó muốn đập gương tại vì nó không muốn nhìn con người cũ của nó nữa. Nó muốn trở thành một con người mới. Vậy đi tiếp. Tập yoga kiểu mà. Không biết cái bình kia làm gì ra. That had gotten John's heart rate up and his life expectancy down. Ok. John was sweating like a senator on a sex tape, Ok. but he wasn't done. Sam was in the zone, a mental state where nothing else mattered. Well, John could be in that zone too. He could be in that zone deeper than Sam, and he'd prove it. Được. Nhìn ta đây. Tôi sẽ nâng tạ, you know? Okay, 1. Ê, how to nâng? John Ooh. took a deep breath, clenched, and pulled. 1. Ôi. 2. Sam made this look so easy. John Ba. squashed the thought. He'd just have to 4. push Đã bắn cả harder. mồ hôi này. 5. John tried Phải to đánh make bại eye Sam. contact Đánh with bại Sam, Sam thì hiện mình get là in một his thằng head a đàn bit. ông hơn. Được, sẵn sàng chưa? 6. 7. Biết Sam luôn mà. 8. Sam didn't seem to notice John, but Sao John không could thèm tell để ý Sam tao was luôn? impressed. 9. Nhìn đi. 10. Even though he still hadn't looked at John, not that it 11. mattered to John, because John was in the zone, 12. deep in the zone. 13. Cố lên. Ô! With the sound of a rồi. deflating truck tire, John's sphincter gave out. Sam congratulated John for trying and told him it was okay to take things slow, as if John was going to quit. Well, he wasn't.
John had a mission, Oh no. and the reunion was getting closer. Oh no. Ok, 6 tuần. Được rồi. Chúng ta phải đánh bại. Đi. Cố lên. Chạy hết cỡ lên. Chạy hết cỡ lên anh em. Không được từ bỏ. Ok, bơi. Bơi. Thật bơi. Đúng, kéo tạ. Ok, kéo tạ. Lift. Nâng tạ. Được, nâng tạ. Đúng rồi. Ăn protein. Ăn protein thật nhiều, protein 3 nữa. Đúng. Đúng rồi. Làm việc. Bước. Thăm ngàn. Ok. Thăm ngàn. Tập tiếp. Đi tối sáng đi làm việc, tối tập gym. Tự. Không được rồi. Lại. Ok, bơi tiếp. Để trở thành better man. Rồi, tập tiếp. Nâng tạ. Hay. Nâng tạ kia. Hay. Ok. Ăn tiếp. Ăn protein. Đúng, protein 3. Không sao. Tất cả là chuyện bình thường. Cái này không phải no pain no game các bạn. No pain no game. No pain no game. Yes. Nhả xương luôn mà. Nhớ là hình mẫu lý tưởng cho mọi đàn ông. Làm việc. Ấy. Rồi, 4 tuần cho đến ngày họp lớp. Đi tiếp. Ok, bơi tiếp. 4 tuần làm việc liên tiếp trong vài ngày. Thăm ngàn, kẹp ngân, thăm ngàn. Đi tiếp. Rồi. Trời, vỡ cả máy luôn rồi mà. Nâng, ui tạ này nặng hơn. Tạ này còn nặng hơn nữa. Ấy. Ăn tiếp. Đúng rồi. Ăn hết đồng protein đấy để thành một muscle. Become a muscle man. 6 múi. Ok. You know, chúng mày không được coi thường tao. Tao sẽ quay trở lại buổi họp lớp với một gọi là một cái khác. Một góc nhị đâu, một cơ thể 6 múi, nhiều tiền các thứ thì chúng mày không thể coi thường. Đây, tiếp. Làm việc. Thăm ngàn, kẹp ngân, thăm ngàn. Ok. Rồi, mệt quá đi ngủ. Ấy, sau work tự tin hơn rồi. Đi sang phải. Đi sang trái. Okay. Go up to her. Đi qua đường. Ui. Tôi sẽ không bị chết 2 lần đâu. Ok, đến trường rồi. Wow, trời nhìn đáng sợ vậy. Oh my gosh. Oh my gosh, tôi qua rồi. Dig face, find your locker. Lock của tôi đây này. Oh my gosh, ác vậy. Oh my gosh, ok không sao. Đi tiếp. Ôi trời đáng sợ quá. Đi cái cửa bên tay trái. Đi cửa bên tay trái. Oh my gosh. Đúng là tôi không nên nghe người ta mà. Được rồi, tôi nên đi cái cửa bên tay phải. Nó lừa, nó bảo đi cửa bên tay trái không nên nghe. Damn. Ê, thế nào cũng sẽ bị kẹt rồi sao? Trường học này ác nghiệt quá các bạn. Trường học này ác nghiệt quá. Tôi phải nâng cái tạ này lên. Go through the door on the right. Lần này nó bảo đi cái cửa bên tay phải. Ta sẽ băng này theo. Okay, được rồi, không có gì cả. Đi sang bên tay phải. Không sao. Đi qua được. Rồi. Cái gì vậy? Impress her. Gây ấn tượng với cô ấy.
Cái hiện tượng với cô ấy, cái hiện tượng như nào? Oh no. Oh no. Không ai yêu bạn cả. Tôi không thể ấn hiện tượng với cô ấy rồi. Quay lại quá khứ, quay lại quá khứ. Game này sai. As soon as sáu John woke muối. up, the mirror called to him. His abs looked like a pack of vacuum-sealed hot dogs. Rồi, nhìn Tasty. 6 múi này các bạn. Jim had remade John into a sculpted Adongus. Rồi, mạnh vãi. Bánh bay cả đồng hồ mà. He was finally everything a peen should be. Successful travel này, Successful, photogrammic này. traveled, and photogenic. Gặp hình ảnh It các was thứ. time Bây giờ for chỉ his cần morning để pre-gym đi hẹn workout. hò thôi. Bây giờ chúng ta chỉ cần hẹn hò thôi. Hit the treadmill. Treadmill, ok. Đấy, là một boy bảnh bao, hẹn hò. Treadmill? What is treadmill mọi người? Hit the treadmill. What does treadmill mean? Treadmill. Wow, đây là cái gì đấy? Nó làm gì ở đây đấy? What are you doing here? What are you doing here? Cái này là gì? Cái này là có phải là The reunion invitation caught John's eye. reread invite. Đọc lại cái invite một lần nữa. He read it again and again. Stunned, he'd gotten the date wrong. Very wrong. Chứ rồi, The sai reunion ngày was rồi. tonight. Mình nhớ sai ngày rồi. Tonight. Không phải lấy nữa. Sao bằng có 6 He'd mũi have đúng to go rồi. alone. Phải đi thôi, They'd phải đi all thôi. be there, and they'd look at John and they'd know he was still a loser. Alone. Đúng rồi đấy, phải đi No. nhanh thôi. There was still time. Không sao, vẫn có thời gian. John needed a date fast. He'd have to go out. Chúng ta phải đi ra khỏi He'd đây. have to make an impact. John had to dress his best. Okay, Only okay, okay. better. Ok. Đổi đồ. My John, welcome to the gun show. That's a choice, I suppose. Ok, chúng ta đổi đồ khác. Bộ này quá nữ tính rồi. No John. Is this sending Okay, the được. right message? Được rồi. Đi thôi. There had to be someone single and desperately alone in the city. Bây giờ Someone tối nay là đến ngày họp besides lớp John. rồi, nên là bây giờ He phải just đến had to club find để them. đi tìm người yêu luôn. John went straight to the nearest bar. Sure, it was still early, but he couldn't waste any time. Oh my gosh. There must be some day drinkers he could pick Lại gặp up. phải bully rồi, tránh xa ra. Go away. No. It was a Don't classy dis- place. Đừng có mà Even chặn vomit đường nữa. was high quality. Ok. The bouncer looked like a Đây là hagfish đến bar that rồi, had đi taken thôi. up lacrosse. Ok nha. Đây nó cho mình đổi outfit một lần nữa này. Ok, chúng ta sẽ đổi quần áo một lần. Much Đó. Trông mẹ ổn hơn đấy. Trời ơi. John stepped into the bar and saw her. The answer to the question, what was John's purpose? Và nhìn thấy cô ấy rồi, nhìn thấy đối tượng Loving her, rồi. being with her, taking her to the reunion. Em Their eyes bạn met, có muốn and đi John đến buổi knew họp lớp she với mình felt không? the same. Hello, bạn có muốn đi buổi Gladys họp lớp với did mình not không? feel the same, but John wasn't going to give up Nhưng on mà their cô ấy life không muốn thế, together. nhưng mà chúng ta A không được couple từ of bỏ drinks sớm would như vậy. loosen her up to their destiny. Ôi vãi, ấn E để ra được. Wow. Wow. Gladys was not an amateur when it came to drinking. John had to keep up. Get wrong with the ok, chúng ta phải uống một chút gì đó để tâm sự ấy hơn. Buy another drink, ok. Chúng ta sẽ mua thêm một chút đồ uống nha. Ok. You want drink some more? Ok. Tôi uống nhiều hơn. It was working. Gladys was definitely warming Ok, up to đúng John. là mượn rượu tỏ tình mà. Mượn rượu tỏ tình, ok. Mượn rượu tỏ tình nha. Ok. Ok, được John's rồi. bladder was very full. It sloshed audibly as he moved.
Cả hai đều say rồi, cả hai đều say mềm. Find the restroom. Chúng ta phải đi ra restroom rồi. What is this? Ew. Ew. Ê, sao sử dụng... Ui, bị nôn, uống nhiều quá. Uống nhiều quá, em nôn á. Holy Oh my balls. gosh. John had never felt such relief. Oh my gosh. Wait a minute. Is that okay? Is that okay? Is that okay? Okay, okay. Let's go, let's go, let's go. Get out here. Chúng ta phải đi ra khỏi đây thôi. Okay, okay, okay. Okay, okay. Okay, let's get out here. Đi ra khỏi đây thôi. Chúng ta phải đi ra khỏi đây thôi. Oh no. Oh no. Ta sẽ không ở đây thêm một giây nào nữa. Đi ra khỏi đây thôi. John looked around. Gladys was gone. John cursed his petite bladder. The Ask the bored bartender. shrugged and Hỏi told bartender. John Gladys had Okay, left okay. because some creep was Thật trying có to vấn get đề rồi, her ám drunk. sát rồi. The bar was empty. The creep must have left too. Okay, okay, okay. It was clear the cockpit was on autopilot. Oh my Time for gosh. John to hit the next bar. Đi xem bar tiếp theo thôi. Damn. Thôi nó hút thuốc luôn rồi John's đấy. anxiety had sunk under the surface of Nó the hút thuốc beer tiếp luôn he rồi đấy. drank, while his confidence was floating high. This was Damn. the place he'd find love. Oh, đây là nơi cung It đường was này. empty, except for the bartender. Clearly this bar's Chúng ta only phải mua một special cái was thứ unhappy đồ uống gì đấy hour. thôi. Mua chút đồ uống gì đấy. 2 for 1 was a good deal though, and so far the beer had lifted John's spirits. Another 4 would make him feel twice as good. Ok, uống bia, uống bia, uống bia. Ok. Buy another 2 beer. Ok, chúng ta sẽ mua thêm bia. Rồi, mua thêm 2 lon bia nữa. Chúng ta xay rượu một lần nữa mất, đừng có uống nữa. Đồ ngốc này. Trời, say xỉn. The bartender gave John a smile that set his heart hammering. He had to impress her. Phải làm gì đó để gây ấn tượng với cô ấy. À, phải tip cho bartender. Bartender là nữ. Thì tôi sẽ tán cô bartender này. Đó, tip thế này đủ nhiều chưa? Tip thêm nhá. Nữa nhá. Nữa nhá. Nữa nhá. Đúng rồi, phải nhiều tip. What was so offensive about offering a big tip in exchange for a Cho nhiều date? tip về sau rồi John bị đá ra thought ngoài mà. bartenders loved tips. Oh He no. needed to find a better club, one with a vibe. Oh no. Có sao lạ đâu, ông ấy chỉ đi uống John rượu was thôi. drawn by the Bị đuổi pulse of the rồi. music. Kiểu It định tán pulled cô him bartender forward xong like a bị moth bị to a đuổi. fiery death. Love at the John first was running glance. out of time Tình to yêu, find a tình date yêu. and prove that he wasn't a loser. Bây giờ chúng ta phải chứng minh Dancing, chúng ta không phải là một thằng thất the bại. way to flirt, Rồi. the Nhảy thôi, way đi of nhảy thôi. animals, Em tôi biết trò of này. wild sexual creatures. John strutted and shook his booty. Ok, nhảy thôi. With booze buzzing round his head, John found himself on the dance floor. Everyone was okay. up close and sweaty. John was exhilarated. He felt Aw. alive. Follow the floor partner. John was working himself up to try a Okay. little bump and grind. Ok. Nhảy thôi. Đó, thế là được chứng tỏ It mình was a không phải thất moment bại out rồi. of a movie. John alone on the dance floor with a gorgeous penis, their sexual chemistry rồi. exploding. Ê, đây à. She moved away. Hãy nhảy với cô ấy. Quickly. Ok, hãy John nhảy could với tell when anh someone was nhé. playing hard to get. Ok. Follow the partner. Ok. Hãy follow, hãy nhảy theo cô ấy. Ok. Tôi nghĩ là tôi có là một người nhảy tốt đấy chứ. Yeah. Yes sir. See, there's a He love let her coming. marinate in the tension before making his move. Ok. See. Trời ơi, tôi đã nhảy rất tốt để tán cô gái ấy. Cho nào mày đã làm tốt.
John Make wasn't your taking move. no for an answer. Ê, không được rồi, cô ấy không đồng ý mình rồi. Ê, con bị đuổi nữa. Ê, lại Some bị đuổi people tiếp have rồi. no sense Không of được fun. rồi. But John was certain the Tại next sao? bar would be Em bị đuổi different. bởi 2 quán bar tiếp rồi. Khó quá. The next bar victim. wasn't different. Bị đuổi tiếp. Bị đuổi tiếp. John couldn't understand Thật why ra đến bar để everyone tán gái was không so phải là câu trả lời sensitive. đúng rồi. Bị đuổi tiếp. It was like no one wanted to have a good time. Trời ơi. Bị đuổi tiếp rồi. Like no one had a sense of Khổ humor. thân John vậy. Poor John. Poor John had John. meant that as a compliment. Oh no, thương John quá à. When Oh. did the world get so uptight? Oh my god, lần này còn tệ John's hơn. ego Nó bị was as ném ra bruised cả as bãi a rác shaft. luôn. He Bây giờ had to kiểu admit it. ego của He bản failed. thân He was where he belonged, in a creepy murder alley covered in trở trash. lại xuống bãi rác rồi sao? Dạ da, khổ thân. That's gross. Nói chung là cái tôi của Ê ơi, bãi rác này It's ra mắt rồi. so moist, but texture. Trời ơi, cái lòng tự tôi của tôi đã bị ảnh hưởng nghiêm trọng. John's misery was sour in his mouth. Ew. He needed a drink Uống nhiều to quá, wash ông it ấy down. uống nhiều quá. There was still one bar he hadn't been kicked out of Vẫn yet. còn một quán bar mà mình chưa đến. Chỉ có 1 tiếng nữa là đến buổi đấy rồi. John had cleaned himself up as much as possible. He really needed a mint. Trời ơi, bây giờ phải rửa người hết sức có thể. Oh my gosh. Trời, ngậm cái này vào mà được clean hết sao? Tôi không nghĩ là nó hoạt động như thế. Trời, cái nhà vệ sinh, đây là một quán bar. Đây là một cái nhà vệ sinh trong một quán bar này, nó không thể sạch đâu John. Accept it John. Find a love. Winner, Tinder mà. An E để có coin. Ok. Insert 1,50 đô. Ê. Ta cần phải cho tiền vào đây đó. Ta cần phải cho tiền vào đây. John got it in, but he needed more to satisfy the machine. Đúng rồi. He nailed it. 151. Ok. Xin một cái nhá. Để xin một cái min, xin một cái bạc hà. Xin cái bạc hà. Select a min. Xin cái bạc hà. Hỏng máy rồi. John let out his anger, his Tại frustration. sao? Tại Life sao? was a Ông ấy shitty John joke. trở nên cáu giận Wasn't tại vì là tại fair. sao cuộc sống này không công bằng You với wanna tôi? mess with John? Do you? Mày muốn thái độ với John này sao? Tại sao tất cả mọi thứ đều không công bằng với tôi? Tại sao tôi không thể làm được mọi thứ tốt hơn? Tại sao tôi lại là một thằng thất bại như này? Press return to headbutt. What is return? Yeah. Return. Press return to headbutt. Thế nào? Đâu là nút return? Ok. Đâu nút return? What? Where's the return button? Đâu nút return đâu? Nút return đâu? Từ từ bình tĩnh. Tôi xả một đống khọ tiền ra đây rồi. Tại sao nó không đúng nhét vào chúng vào đây được? Tại sao? Tại sao? Get a mine. Ok, bình tĩnh nào John. John, anh càng nói càng sai. Anh càng di chuyển anh càng sai. How to press return như nào? Oh, nói return như nào? Có ai biết game này chơi đoạn này như nào không? Ok, so wait. This is what you get. Đúng rồi. Destroy it. Như tôi biết. Ok, tôi vừa bấm vào cái gì này, đúng rồi. Phải phá hủy cái máy đấy. How to phá hủy? Double light. Destroy it.
Tôi trông như một thằng thất bại vậy. Nhìn tôi xem, tôi trông như một thằng thất bại. Yeah. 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 Từ từ để xem lại nút đã. Oh man. Option. Control. À, WQERT. Show control. ASWD. Oh, I chose the right one. Trời. Tôi đến đoạn. The next bar wasn't different. Tôi phải quay lại đoạn đấy rồi. Tôi phải đi. Tôi phải phá vào cái đấy. Quay lại thành It was like no one thất bại. wanted to have a good time. Chop. Like no one had a sense of humor. Kiểu cảm giác như không ai có khiếu hài hước cả. John had meant that as a compliment. Khó thế nhở? When did the world get so uptight? Tại sao lại khó khăn như vậy? John's ego was as bruised as his shaft. He had to admit it. He'd failed. Okay. He was where he Let's go. belonged. Let me get up here. Oh, Tôi không muốn ở đây nữa. gross. Damn. Lòng tự trọng đã bị tan vỡ. Ugh. Lòng tự trọng bị tan vỡ rồi. So moist, but textured. Oh my god, Smells okay. like rotting Let's go, dick let's go. yogurt. John's misery was sour in his mouth. He needed a drink to wash it down. Cần phải There có was một nước. still one bar he hadn't been kicked out of yet. Vẫn còn một quán bar. Ok. Uống nước. John làm had sạch, cleaned làm sạch. himself up as much as possible. He Anh ấy really cố gắng, needed a anh mint. cho nên là cố gắng làm sạch bản thân mình hết sức có thể. Dùng xốp để làm sạch bản thân mình. Nhưng mà không được, có lẽ là được rồi đấy. Press A to squeeze coin. John got it in, but nailed it. Ok. Select a mine. Ok. Nó bị kẹt. Xong rồi anh cảm thấy bất công, cuộc sống thật bất công. John let thân. out his anger, his frustration. Life was a shitty joke. It Cuộc đời wasn't thật là những một trò fair. đùa, cuộc đời không công bằng. You want to mess with John? Do you? Press return. Làm nào để press được return ta? Tôi không biết làm nào để press được return ấy. Từ nó bảo của tôi là W Q. Đây. Q W E. E là nhả tiền. A S. Press return. Return là nút tab à? Nút cap lock. No. Shift. Nút return. Ôi à. Tôi không thể biết được cái nút. What is the return? Return. Nút return đâu ta? Vừa nãy tôi vừa bấm được ở đâu đấy rồi mà. No. Press return to headbutt. Muốn headbutt thì phải ấn return. Return. Tao ấn return. Nút return là nút quay lại á. Nút quay lại nút ở đâu ta? C W X E. Tôi nhớ là tôi bấm vào đâu đấy gần đây. Hả? Headbutt. Làm nào để headbutt? Tôi bị struggling các bạn. Tôi bị đau khổ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sới đồng xu kia nhét vào thử xem. Không phải đâu. Nó đòi headbutt ạ. Yeah.
từ. Không được rồi. Return. No. Alt à? Control. Nút return. Press return. Có lúc nào ấn nút return trên bàn phím không? À, nút save à? Save à? Cái nút shift mà tôi phải bấm nút shift để được cái đấy. À, nút enter. This is what you get. À, nút enter, không phải return, đó nút enter. Ok, mày phải nhận lấy cái này. Yeah. Fuck you fucking thing. Yeah. Tại sao mày lại bất công người ta thế? Ta chỉ muốn mua cái chai nước thôi. Rồi nó đè tôi rồi. Yeah. Rồi nó đè tôi rồi. Tôi bị đè rồi. Oh no. Oh no, tình huống này lạ quá, không được rồi, tình huống này không. You không had one job. Mày có một việc thôi là nhả nước ra. Die. Chết đi. Chết đi. It's not fair. It's Tại not. sao? Tại It's sao not. It's not. It's not. Tại sao? Tại sao? Tại sao? Tại sao? Tại sao? Nó xả hết sự nó tức giận vào đây luôn mà. Ok, vỡ. That's how you get what you want. Đúng rồi. Đó là những gì mà phải nhận lại khi mà không nhả nước ra đấy. John wanted the strongest drink they had. Muốn một cái thức uống mà mạnh nhất của người ta. Rough night? Someone asked John. He hadn't noticed her when he came in, but now he Ui, did. cái to thế. It really had been a rough night for John, but he felt a little better that someone cared enough to ask. Make a It move. was a pity they were only... But destiny had given John a second chance. Nói chung là John vận mệnh made đã his cho một cái cơ hội thứ hai. Unfortunately, according to Alice and to her boyfriend Chadrick, it was the wrong move. Chết rồi, nhầm rồi. Tán nhau người yêu người ta rồi. Phải đánh nhau rồi. Chadrick threw John into the alley and followed, making unoriginal but still Oh no. terrifying threats. Oh no, hai thằng con trai đánh nhau. Oh my god. Không, tôi phải đánh thắng đó. Ouch. Ok, giờ tôi đánh nhau luôn ạ. Rồi chúng ta đến battle. Get him, John. Đúng rồi, chúng ta phải đánh nó, đánh thằng đó. Nó đánh tôi. Hai thằng gây sự còn ba. I can't watch. Don't hold back. Đừng dừng lại. Đánh nó đi. Yeah. Yeah. Give it to him. Yeah. Oh no. Ping. Dùng headbutt bằng cách đi ấn enter. À rồi, ok. Nó bị kẹt rồi các bạn. Nó bị kẹt rồi. Ok, tôi biết cách rồi. I know what to do. Ouch. Đánh ở phía sau á. À thế phải như này. Headbutt mà. Tôi toàn lùi lên phía trước rồi, phải như này. Để tôi lùi lên trên. Ok. Để tôi phải lùi lên trên, phải di chuyển khéo. Ê, nó di chuyển khó hơn tôi tưởng. Ok, được rồi. Tôi căn sai rồi. Yes. À, phải cầm cái đây theo. Yeah. Ok. Yeah. Thằng kia kẹt rồi. May quá. Kẹt tôi phải có cửa sống sót đấy. Từ bình tĩnh. Damn. À. Tôi đang làm gì này? Yeah.
hiểu rồi. Hiểu rồi. Hiểu rồi, cầm lên, cầm lên lên. Cầm lên lên em. No, cầm lấy nó lên, cầm lấy nó lên. Không, tôi không thể cầm được. Tại sao nó cứ xoáy ấy vậy? Nó chỉ cho go left and go right thôi. Đó. Ok. Phát nữa. Cầm nó lên, cầm nó lên. Cầm nó lên. À, cầm cái này lên. Còn một chút nữa thôi. Cầm đây lên. Yeah. Ôi, nó thoát ra được rồi, không được rồi. À. Ôi không, tôi phải cầm cái chai ấy lên. Không lên. Đúng rồi, tôi cầm cả cái này để đánh nó mà. John had survived. Thắng rồi. No, he'd won. He'd won. Thắng rồi. He'd won. Yeah. He wasn't a loser. And there was the proof lying in a bruised, bloody heap. John didn't tôi không phải là need a thằng date to thất the bại. reunion. He needed to go over there and beat the pre-cum out of those dicks. High school reunion, the perfect time to teach someone a lesson. Đúng rồi. Cái buổi họp lớp đấy là lúc tốt nhất để dạy cho thằng nào đấy một bài học. The doors of the school, a sight John had dreaded every day for years, and now he was going willingly through them, unafraid, fueled by years of unprocessed anger fermented in Đúng rồi, đến lúc loneliness. phải trả thù những người đã John bắt nạt was mình. back. John đã quay trở lại để đánh những cái thằng mà đã bắt nạt mình. Ta đi đây. Mấy thằng đó đâu The rồi? chickens were coming home to roost, and they were all cocks. Phải đi tìm lại những cái thằng đã bắt nạt mình. Nó đâu? Những cái thằng, tôi nhớ mấy thằng đấy, mấy thằng có gai á. These were the peanuts he'd grown up with, now with jobs and marriages and beer bellies. John was surprised at how ordinary they had all turned out. Đấy đâu rồi? He spotted them, Đây rồi. John's tormentors. Hóa ra, bây giờ trông nó có vẻ ngoan hơn đấy. Đấy. Pow! Phải đánh hết bọn bully đấy. Yeah. Get in there! Yeah. Ow! Careful! Ok, được rồi, rồi. Thằng Đan. Mình giết thằng Đan trước. Ok. Don't let up! Đan. Ok, ê. Shake off the pain, buddy. Mike. Tút, anh tút. Fight back, John! Fight back, đánh lại. Whoa! Mike. Ok. Mike. Bye Mike. Tiếp theo. John. Tiếp theo là Craig. Tút. Who's a loser now? Bây giờ ai mới là thất bại đây? Ai mới là thất bại? Tút này. Đen này. Đen. Rồi còn tút thôi, tút How do you này. like that? Đấy, thế sao? John had won. He'd Thắng won. rồi. No one could say John was a loser Không now. ai có thể nói ta là thằng thất bại nữa. Hả? John's primal joy người sợ. faded as he saw how Ê, the nhìn nó other lắc lắc penises kìa. looked at him. Mọi Not người like sợ a rồi. winner, like he was trash. Ôi không. Mọi người bị sợ rồi. Hey, hello Lê Khan. Ôi không, trời ơi. Trời ơi. John Bởi vì tumbled nó down tưởng the là nó steps, thắng, nó chiến thắng, nó sẽ hitting khẳng định được every bản thân mình, bruise nhưng mà on his không ngờ and đánh his tất cả ego. bọn từng bắt nạt nó lại khiến cho nó trở thành một kẻ như thế. Mọi người sợ. It was her, Harmony. À đây cô ấy She had Harmony. been at the reunion. She'd seen it Cô ấy all ở trong buổi and họp lớp, followed cô ấy John nhìn thấy out tất cả. to Cô ấy laugh at him đi more. đấy. Cô ấy No, cô to đến see để if he was all cười right. thêm vào tôi sao? Why Không, did thực ra that cô ấy hurt nhìn John xem so là much? mình có ổn hay không. This was John's chance to ask her. Đây là cơ hội Why, cuối cùng all để those years ago, she'd said to him, "No Harmony one là will crush, ever là love crush, là you." crush. Là crush của Harmony John. stared at John in shock.
Harmony nhìn How John. could John not know why? Didn't John remember what he'd John done? không nhớ là John từng làm gì sao? Harmony ngạc nhiên không hiểu tại sao. Kiểu ngạc nhiên không hiểu tại sao cô ấy không thích mình. Xong rồi cô ấy bảo là mày không nhớ mày từng làm những gì à? Quay trở lại quá khứ rồi. Go left, go right. Oh no. Go to top, go to the bottom. Ê, con cá này có sâu á. Knock the apple to pick the trees. Có sâu nữa này. Eat the apple. À, trời, cái cận đấy. Trời, không làm sao ăn được đây, nó có con sâu mà. Ăn cả sâu thôi. Nó nhả cả hạt ạ. Ôi. Hello, Lê Khan. Oh no. Hello, Jones. Oh, eat another apple. Eat làm sao được, nó là không có cái apple nào ở đây cả. Đây chỉ là bee thôi. Đây đâu phải apple. Oh no, chúng ta sẽ bị ong đốt mất. Go to the bleachers. Rồi chúng ta bị ong đốt mất. Harmony kìa. Ask hỏi cô ấy. Không, cô ấy cáu rồi. Cô ấy không cho mình đi hẹn hò với cô ấy nữa. Oh no. Ôi trời ơi, đây là ác mộng. Ôi ôi. No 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 Oh no. Đấy chắc chắn là một ác mộng rồi. Đấy chắc chắn là một ác mộng rồi. Đấy chắc chắn là một ác mộng. Không thể nào. Không. Tôi trở thành gì này? Tôi trở thành gì này? Tôi thành con rắn rồi. Tôi trở thành con rắn rồi. Đây là một người chết rồi sao? Oh no, Sam. Đây là công ty mà. Đây là sếp kìa. Oh no, đây là buổi hẹn hò đầu tiên nữa. Tôi đã cố gắng mua đồ để tán gái. Xong rồi qua vì pizza, cô nàng đầu tiên tôi muốn tán. Và sandbox là cái đầu tiên. Lớp học ngày xưa. School hall. Bởi vì quận tôi không thể đến được. Tất cả bị stuck ở đây. Wow. Quay trở lại buổi học lớp rồi. Đi vậy. Oh my gosh. Oh my gosh, đây là quá khứ kinh dị thế này. Sáu tiếng sau đó. Layer 2. There was nothing Sam enjoyed more than the fresh air of an early morning. Sam. The Ôi vãi. dew sparkling on the grass. Vãi, tôi điều The khiển được music Sam of the này. trees. Space to think. Ê, tôi điều khiển được Sam này các bạn. Oh my gosh. Giờ What tôi is thành that Sam smell? rồi. It made Sam's eye water. Mùi gì vậy khiến cho Sam cảm thấy ấy? Chắc mùi trong It này. was John, passed John out kìa. and crusted with vomit and regret. Đấy là John đang ngã. Ôi. John. Ổn không John? Oh no. Vậy John Sam chưa was lột awake vào. and Trời ơi. tolerably clean. Sam tried to be gentle and Ôi vãi. invited John to join him on his walk. Ôi vãi, tôi điều khiển được cả hai cái này. Ủa, bây giờ tôi điều khiển hai con luôn. You know? Oh my gosh. Oh my gosh. And then bây giờ tôi sẽ thành điều khiển hai con ạ. See? Sam coaxed John along. It was like herding compost. Ôi vừa đi vừa nôn. Press return to wake John up. Ok. John ơi. John dậy đi John. Vãi, hóa ra là cách phải gọi nó dậy à? Đấm nó thì có. Dậy đi. Dậy đi, tỉnh đi. Chúng ta đi với nhau một đoạn. Tỉnh đi John. John cái phim thì couldn't có anh answer im đi Sam's John. questions yet. How had he John bị ended đi up chậm hơn such tại a vì wreck? John bị ấy. Ôi, mình vừa đi mình phải gọi John dậy tại vì John kiểu John bị yếu sau buổi đánh nhau hôm qua. I mean nó sai theo nhiều cái. Game này nó sai theo nhiều cái. But it's working. I think it's working. Đi đi John. Let đi, cố lên. Press A to squeeze money. Ồ, lần này là Sam mua cho John.
Muốn ăn đấy không? Wow. Sam couldn't resist the tasty treat. Okay. If only John could fly away from his pain as easily. Even that Ôi bit trời ơi, of tôi không thể senseless manage được destruction couldn't cheer John up. hai cái cùng một lúc. Thật tôi đang bị multitasking các bạn. Are you okay? You okay? Trời ơi. Sam saw his friend's misery. He Sam suggested nhìn they thấy keep là going. John bị hiểu được nỗi buồn của anh ấy nên là ấy. Breathe air to squeeze feeling. Kiểu tâm sự. Trời ơi. John wanted to know something. Why didn't anyone John love chỉ him? muốn biết là tại sao tất cả As mọi soon người as he không ai said it, yêu he anh ấy felt cả. like a softie, Mặc dù anh ấy whining đã about cố his gắng đến như feelings. thế rồi, cố gắng tập gym, cố gắng mua đồ, có một công việc tốt hơn, chăm chỉ trong công việc các thứ rồi mà tại sao không bay xuống hồ rồi. But it's okay. Ôi mấy con run kìa, nhìn mấy con run kìa. Don't leave the. Okay. Và sao không ai yêu anh ấy? Red air to respond to John. Okay. Chúng ta hãy gọi E để respond đến John. But Sam didn't make fun of him. Sam asked him to go on. And so John Sam không told hề him the cười whole anh ấy. story about how Sam hard bảo he'd anh made ấy là himself John and how kể tiếp đi. unfair it felt. And everything Và John đã he'd kể cho anh done. tất cả về những nỗi bất công và những cái gì đó kinh khủng trong cuộc sống mà anh phải trải qua. Saying it out loud, John realized John- he'd sounded like an asshole. But he'd done everything right. Why didn't he get what he wanted? Why kiểu didn't John nói hết get tất cả love? với cả Sam nhưng mà John kiểu cảm thấy mình yêu một thằng khốn vậy. Thế nhưng mà John không hiểu tại sao mình không có được những thứ mà mình muốn đâu khi mình đã cố gắng đến như thế. Không sao đâu. Không sao đâu, hiểu mà. Ô thương John vậy, tôi bị thương John vậy. Red air để spirit advice. Wanting someone isn't the same as loving them, said Sam. Muốn You ai đó figure it không out, giống John. với cả But yêu you ai have đó. to keep trying. Rồi bạn sẽ hiểu thôi, bạn chỉ cần cố gắng nhiều hơn nữa. How about a bike ride? Sam asked. Nghĩ sao về vụ cưỡi con xe đạp? Chúng ta sẽ Red Air Stream Money, ok. Ôi và ai giờ hay John được cưỡi xe đạp struggled luôn to ạ. get his balance, but Sam told him not to give up. John kept trying, getting better as they went. Ok nha, ok. Ok, trở nên tốt hơn, trở nên tốt hơn rồi đấy. Ok, đây là cách chúng nó đi xe đạp các bạn. John và Sam cưới nhau, really? Thật sự cưới nhau sao? Cẩn thận ô tô! Thấy ngay mà. Oh no. Ok. Let's go. Để chúng nó đi đạp xe với nhau mà. Ui, picnic luôn mà. Đi giống như kiểu love couple luôn mà. Không, mình nói đùa, đừng mà. Sam là con trai đấy, Sam là người đã có vợ mà. Đã đến nó còn bảo thế. Ok. Thế đạp xe cùng nhau, ok. Hai người kia đạp xe cùng nhau mà. Ok, it makes sense. Nó không có gì đúng ở đây cả, Nhưng mà John and game Sam nó như thế, stopped game nó and như thế, looked đừng at the phàn nàn. sunset. For a moment, John let himself be quiet Và mọi người and nói listen chuyện với to nhau the trong world ánh bình and minh look at how beautiful it could be. và cảm thấy nó đẹp như thế nào. Wow. Tình yêu không chỉ có chúng mình mới đem lại hạnh phúc cho nhau mà thôi. Ra thế. Life can be hard, said Sam. Cuộc sống có thể khó khăn, thế nhưng mà nó cũng không sao đâu. Ồ. Kết thúc. Không lẽ kết thúc ở đây thật? Không lẽ chỉ có chúng mình đem lại tình yêu cho nhau ở đây thật? Anh ấy tập gym như thế, mua công nhiều tiền như thế. Oh my god. Vỗ tay các bạn. Vỗ tay cho một cái kết. Các bạn, emoji vỗ tay đâu? Vỗ tay cho một cái tình yêu bảy màu. Vỗ tay cho một tình yêu bảy màu. Ok. Clap.
Ok, đi hái hoa với nhau luôn mà. Ok, giờ đi date với nhau luôn mà. Ok, rồi. Ok, rồi anh ấy làm gì? Enter therapy à? Wait outside à? Ok. The end. Ok, emoji vỗ tay đâu các bạn? Xin một cái gọi là vỗ tay cho hai anh ấy. I don't know. Clap. Ok nha, cùng ăn, sau rồi cùng dắt cái gì đi dạo đấy? Cùng dắt gì đi dạo? No. Ok, cùng dắt Thiên Nga đi dạo mà. Look after your past one. Ok. Cùng đi ấy luôn mà. Get how to know Sam wife and kid. Ok. Đến đây là hiểu về Sam, vợ của Sam và các con của Sam. Ôi. Ok nhá. Ok, và giúp một bà lão sang đường. Ui, chúng ta phải giúp bà lão sang đường nhưng mà trông nó có vẻ hơi khó. Oh no, bà không sang đường rồi. Rescue a kitten from a tree. Giải cứu con mèo khỏi cây. Ok. Chúng ta giải cứu con mèo khỏi cây nhá. Đó, giải cứu mèo khỏi cây. Viết thơ, làm thơ. Bút. Ôi, bị giấy cứa rồi, Mất. Ok nha. Watch Titanic. Xem Titanic với nhau luôn mà. Oh my god, Titanic luôn mà. Để cầm đến cho lãng mạn. Oh my gosh. Fresh air để khóc. Học cách làm thế nào để khóc. Ok. Nhưng mà đấy không phải cách chúng ta khóc. Ok. Câu chuyện nhân văn mà. Câu chuyện một anh chàng đi lên. Rồi sao? Harmony kìa. Press E để xin lỗi cô ấy. Nhấn nút E để xin lỗi Harmony. Ok, xin lỗi Harmony. Harmony cho mình xin lỗi. Xin lỗi vì đã bully bạn. Trời, cách chừng nào nói chuyện buồn cười quá. Harmony có tha thứ cho mình không? Cái gì này? Stop. Hết rồi. Harmony đến với John. Happy ending không? Xin lỗi rồi là hết rồi, không có gì cả. Ok. I don't know, tôi thực sự đã chơi hết câu chuyện đấy rồi. Thank for play. Guys, I finished. Xin một tràng vỗ tay nào các bạn. Xin một tràng vỗ tay cho tình yêu. Đó, mọi người thấy sao? Tôi thấy kiểu game này nó sai lắm ý. Tôi thấy sự phân vân thực sự. Tôi không biết nữa. Không biết, nhưng mà ban đầu tôi thấy để ý nó, nhưng mà về sau tôi kiểu bị để ý vào cốt truyện nhiều hơn ấy. Kiểu đấy. I mean là anh trả lương ít nhất nhá, xong rồi kiểu yeah. Không biết nữa, không biết phải nói gì. Em thấy vui vì game đã hết, em đã đau khổ cốt truyện nhân văn và sâu sắc. Sao mọi người thấy sao? Đó, mọi người thấy sao? Còn một buổi live song sáng và vui chi. Không, ban đầu tôi bị để ý, tôi thấy nó kiểu tôi thấy nó kiểu I don't know, nó sai nhiều thứ, nó sai về nhiều mặt các bạn. Nó sai về nhiều mặt. Nó xong về sau tôi kiểu để ý cốt truyện ấy, tại vì cốt truyện kiểu bị cảm động ấy. Tôi đã thấy thế. Game làm cho viewer cảm thấy ngứa và thốn. Cảm ơn vì đã hết game. Ok. Oh my gosh, hóa ra đó là cách hoạt động. Em phải cắn răng để xem cái này, nhưng vì chị nên em đã xem hết game 10/10 cốt truyện nhân văn. Ok.
game của một anh chàng cho trái tim tan vỡ. Nó không phải anh chàng nữa, nó là bé Q á, nó là bé Q á. Bé nhưng mà mấy bé Q trong này lạ lắm, có cả. Tại vì bắt đầu bên ngoài không nhìn không rõ lắm, nhìn tưởng về cái xúc xích á, hóa ra nó thực sự là game hay mà. Chấm điểm game bao nhiêu? Người chấm điểm game bao nhiêu? Đúng rồi, cuối cùng chúng ta hoàn thành rồi đấy. Không biết nữa. Nội dung đã bị delete khỏi não. Từ một thằng loser anh ấy đã vươn lên thành best boy. Không lên vươn lên thành best boy đâu. Anh ấy có cái gì đó. Nhưng mà tôi cũng thấy tâm hồn tôi mất đi. Nhất là cái vụ thử cái gì cơ, thử đi đồ để được thăng chức. What? Đấy chắc chắn là công ty đen rồi. I mean I don't know. Game vô cùng nhân văn, tôi đã khóc. Tôi không recommend mọi người chơi con game này lắm, nhưng mà it's something, it's just something. Nó một cái gì đấy. 1/10 mũ 2. Ok. Yes. Nó lạ vãi, nó thực sự lạ vãi. Nó còn đánh nhau, xong rồi nó còn nhảy múa, xong rồi nó tán gái mà. Nó là hai con literally, nó là hai con Q tán nhau mà. Ok nha. Tôi nghĩ hôm nay thế là quá đủ cho tối nay rồi. Ok. Nó hơi thốn thật. Trừ 10/10. Đánh giá điểm. Ok. Cảm ơn mọi người đã đến tham gia với tôi. Thực ra tôi vẫn chưa hoàn hồn lắm. Phát sửa đi. Yeah. Phát sửa. Nó cũng dị trên đời tôi thấy con game nào nhân văn và cảm xúc như con game này. Tâm hồn tôi tan nát. Ok nha. Thế nhá, hẹn mọi người ở các con stream tiếp theo. Đến giờ điểm danh chào tạm biệt rồi. You know, it's time to điểm danh chào tạm biệt. Tâm hồn tôi đã tan nát, không còn gì để nói cả. Tâm hồn tôi đã thực sự tan nát. Bye bye Libra, bye bye Misty, bye bye Ri, bye bye Hoshinoa, bye bye cảm ơn Mini, bye Ri, bye bye Nam Hải, bye bye. Tạm biệt và hẹn gặp lại. Yeah. Ta-da. Hẹn gặp lại trong các stream tiếp theo. Cụ thể là stream ngày mai chúng ta sẽ có một con stream talk show. Yeah, chúng ta có một talk show ở 8 giờ ngày mai. Và mọi người hãy livestream để ủng hộ Suwa nha. Bye bye. Ok.